Đi vườn cả nhà ơi. Ồ, cái vàng đậu bắp cũng tốt quá ha. Đẩy xe mà ta, đẩy xe hay mất mà. Đẩy ra. Quá tốt luôn. Hành trình đi vườn, trời mưa vừa tạnh. Thôi về hả, để lên. Ồ, ngon nha. Có em này, lấy rồi đó, một món rồi đó. Vô. Vô đi. Vô, theo qua. Ta lấy mấy cài nè. Chẳng đâu. Ghê chưa? Bữa nay chồng tôi mặc cái áo này lên nổi ghê luôn. Lấy mấy cài đi. Đi vườn cả nhà ơi. Mít đâu? Thấy ngon quá ha. Thôi mít này không dám à. Hai bị là chứ. Hai bị là chừng nào chủ vườn ra điểm trái nào mình mới có. Mưa mát quá trời mát luôn. Mưa mới tạnh luôn cả nhà. Vườn này chiên trồng sầu riêng với mít nha cả nhà. Sao? Trái đó cũng già đó ha. Nghe bông bông rồi. Chưa. Thôi không dám gỡ đâu. Thử thôi chứ không dám gỡ. Thử thôi. Bị la đó. Kim chôm hả? Kim chôm còn xanh đó. Xanh là chưa chín hết hả? Ồ, đi vô bẻ. Anh ơi. Nè, mấy cái đùm tiêu nè. Ồ, đùm tiêu nữa hả? Ừ, bẻ dài đùm về ăn ngon. Trời ơi, mít không hái rồi, được hái ba cá tiêu. Kệ đi, mình về vườn mà thấy gì mình xin đấy. Mình thấy hột tiêu bự bự không thấy ham. Trái chà bá luôn. Chà bá thiệt mà. Trời ơi, nước cái này thấy lạnh rồi đó nha. Rồi mò tôm nữa. Hồi mình đi mò tôm cho bên đây nè anh trộm bên đây nè. Tôm càng chà bá luôn. Trái to nè. Cao quá rồi. Tới rồi. Ôi. Rồi, được rồi. Ồ, cái ở trên nó để nó ngon rồi kìa. Mà mình hái đâu tới đúng không? Thôi. Nè. Được rồi, về đùm ra được rồi. Con chim nhãn nè. Chim nhãn nè. Cái khác nè. Màu đẹp quá, nó chín thế ngon lắm nè. Hấp dẫn ra. Chim nhãn. Đùm không ha? Chưa già. Rồi, để máy chạy đi. Giọt đi. Giọt đi. Mấy trái đó đi để hồi về mình ấy. Mít này sao mà bỏ trời? Sao mà bỏ hả? Cũng nặng dữ rồi đó. Trái mít này từ 15 kg. Cũng có mùi rồi nè. Thơm không? Mặn đây chưa? Trời ơi, hồi dập giò rồi dập cái kia nữa. Sao mà mít ở đâu mà rơi rớt chứ trời? Bỏ cần này mới cuốn mới bẻ mà. Mới bẻ luôn. Lái đó bẻ nó bỏ nó chê rồi. Như này là để mình sử dụng đúng không? Ừ, chê hồi mình sử dụng hết luôn. Đó, cây sầu riêng bị sự cố có gãy về nè. Chết ngắt luôn, ủ quá chủ ha. Ồ, gãy nguyên nhánh bự rồi nè trời. Ủa ha. Đó thôi chứ. Nhánh này được rồi, trái dữ lắm. Ôi con nè. Gió hay gì ta, hay là nó bị sâu đục thân nha. Luôn rồi. Có gụng kìa, sầu riêng có gụng kìa. Quá ủ. Kìa. 1, 2, 3, 4 trái. Gụng mấy trái?
4 trái. Ồ, bữa nay có lộc hả? Bữa nay gì mấy trái nó còn non rồi. Bữa nay có lộc sầu riêng rụng nhóc hết trơn cả nhà ơi. Thẹo cho nó luôn mà. Quá trời sầu riêng rụng luôn à kìa. Sầu riêng sống, không có chất lượng. Rồi tiến lên đi. Dơm chưa có chín. Sao ăn cái đùm đó. Dơm này trúng á. Đùm tự chứ. Thịt bậy nó nữa rồi ăn cái nào bán thì bán cũng có tiền xài. Này chum nhãn hả má? Chôm Thái cũng có mà thường cũng có nữa. Thường 2 cây trên Loại nào cũng có. Cây sầu riêng nè cả nhà, lão. Cái này bị sâu nè. Sâu nè cho nên là nó mới gãy ngang cái nhánh chà bá luôn nè cả nhà, thấy không? Uổng sao? Sầu riêng rụng quá trời. Vô vườn mít nha cả nhà. Này bụi dứa. Ồ này mới cắt cỏ đó hả má? ở chiều nay chắc ngày mai tôi đi bên nhà vợ sao rồi. Nha. Trái mít này bự ghê, từ 15 kg ăn lên. Tú anh loại hái rau hay gì ta? Mình sẽ cho cả nhà thấy một cái quả độc lạ mới luôn ha. Mình cũng lần đầu mới thấy luôn á. Nè. Cả nhà biết cây này là cây gì không? Cây này là cây này cây gì má? Nhãn bông tím hả? Nhãn bông tím. Đẹp quá ha. Trời mưa cái quay cái video nó không có được sắc nét á. Hơi tối chút xíu. Nhãn bông tím rất đẹp luôn. Video đến đây hết. Bye bye cả nhà nghe.